chiếc cúp C1 đầu tiên vào năm 1977. Và chỉ 7 năm sau, Liverpool đã lần thứ 4 giành chiếc cúp danh giá này. Trong suốt giai đoạn đó, họ đã thu thập được các danh hiệu lớn trong mỗi mùa giải và từng bước biến mình trở thành đội bóng thống trị châu Âu. And in the process established themselves as European football's dominant force. Đó là một sự thành công chưa từng có, và không một đội bóng nào từ trước tới nay có thể sánh kịp. Giờ tôi nhìn lại và nghĩ rằng họ thật vĩ đại, nhưng vào thời điểm đó, bạn sẽ cho rằng đó là điều đương nhiên, vì Liverpool lúc đó là câu lạc bộ mà ai cũng muốn đầu quân. Đó là đội bóng thống trị, sở hữu những cầu thủ tốt nhất, và thực sự là một thảm họa nếu vào cuối mùa giải bạn chỉ giành được một danh hiệu, và bạn được kỳ vọng phải chiến thắng ở mọi đấu trường. Tháng 5 năm 1984, tại sân vận động Olympic Stadium ở Rome, Souness đã nâng cao chiếc cúp C1 thứ 4 cùng Liverpool. Nhưng sự thành công này đã được đặt nền móng từ hơn một thập kỷ trước đó. Năm 1974, Bob Paisley đã được thăng chức huấn luyện viên trưởng từ vị trí trợ lý sau sự từ chức gây sốc của huấn luyện viên Bill Shankly. Ông ấy đến và nhìn các cầu thủ và nói đơn giản: Xanh đã ra đi, không một ai trong số chúng ta muốn điều đó. Tôi cũng không muốn vậy, nhưng cần có ai đó dẫn dắt đội bóng này, và tôi sẽ là người làm điều đó. Nhưng ông ấy cũng nói, những việc tôi sẽ làm là tôi sẽ không thay đổi bất cứ điều gì. Bạn luôn luôn nghĩ rằng sự tiếp nối là điều cần thiết ở một câu lạc bộ bóng đá. Xanh đã ở đó đủ lâu, ông ấy thiết lập nên những nền móng, thậm chí có thể nói ông ấy đã thay đổi câu lạc bộ cũng như hệ thống tập luyện tại đây. Bill Shankly đã đưa Liverpool trở thành câu lạc bộ mạnh, được thế giới biết đến và ngưỡng mộ, nhưng Bob Paisley đã biến họ trở thành một thế lực của châu Âu, một vị vua của châu lục. Nhưng Paisley không làm việc đó một mình. Với đội ngũ huấn luyện bao gồm Joe Fagan, Ronnie Moran và Roy Evans, tổng cộng họ đã có 110 năm làm việc cho Liverpool. Trong vòng 2 năm, Paisley đã dẫn dắt lữ đoàn đỏ giành chức vô địch UEFA Cup và có được danh hiệu vô địch quốc gia. Nhưng mùa giải sau đó, thậm chí còn đáng chú ý hơn, Liverpool một lần nữa đã giành được chức vô địch quốc gia. Tuy nhiên, một danh hiệu lớn hơn vẫn còn chờ đợi ở phía trước. Trận chung kết cúp C1 năm 1977, mọi người đều rất háo hức. Đó là kết quả cuối cùng của mọi nỗ lực của Xanh và Bob, Joe và Ronnie, và là điều mà cả ban lãnh đạo đều hướng tới. Nó cho thấy sự tiến bộ của đội bóng mà Xanh đã để lại từ năm 1974. 3 năm sau đó, họ trở thành đội bóng tầm cỡ, xuất sắc hơn so với thời điểm khi Xanh rời đi. Bob đã dẫn dắt đội bóng đi lên và đưa nó đạt tới đẳng cấp châu Âu. Moved it on into that European level, which it needed, obviously. Hàng nghìn cổ động viên của Liverpool đã có cuộc hành trình xuyên lục địa đến Rome để chứng kiến trận chung kết cúp C1 đầu tiên trong lịch sử câu lạc bộ. Nhà đương kim vô địch Tây Đức thời điểm đó, Borussia Mönchengladbach, đã bị đánh bại với tỷ số 3-1. Giành cúp C1 châu Âu là một sự kiện đặc biệt với tất cả mọi người. Liverpool đã có màn trình diễn ấn tượng, đó là một trong những thời điểm hoàn hảo, thời tiết tốt, cổ động viên cuồng nhiệt và đối thủ là một Mönchengladbach rất đáng gờm.
brilliant side, Mönchengladbach. Chiến tích giành được cả chức vô địch quốc gia và cúp châu Âu đã được lặp lại một lần nữa. Nhưng sự khác biệt nằm ở chỗ, lần này Liverpool đã vô địch cúp C1 châu Âu. Vào lúc này, câu lạc bộ hoạt động với phương châm tập thể là trên hết. Thậm chí ngay cả sự rời đi của một người được coi là thần hộ mệnh như Kevin Keegan cũng chỉ gây nên chút ít khó khăn. Kenny Dalglish chuyển tới Celtic vào mùa hè năm 1977 với mức phí chuyển nhượng kỷ lục tại Anh. Ông gia nhập Anfield cùng với hai cầu thủ Scotland nữa. Bộ ba này đã cùng nhau hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với hơn 1.000 lần ra sân cho câu lạc bộ. Những cầu thủ giỏi lần lượt được thay thế, họ đến và đi, nhưng tinh thần trong phòng thay đồ là không thay đổi. Nó thật sự là một điều kỳ lạ. Trận đầu tiên cho Liverpool, tôi đã lấy hết can đảm nói, Joe, tôi đã tập luyện một tuần, nhưng không ai nói với tôi là anh muốn tôi làm gì. Và một giọng nói to đập vào tai tôi không thể cho bạn biết hai từ đầu tiên anh ấy nói là gì. Nhưng những từ tiếp theo là, chúng tôi trả toàn bộ số tiền cho anh, và bây giờ anh hỏi tôi phải chơi bóng như thế nào. Và mới bỏ đi, lúc đó tất cả các cầu thủ đều cười tôi. Từ đó tôi không bao giờ hỏi lại nữa. Ngày đầu tiên, chúng tôi bước vào tập luyện, các cầu thủ đều thể hiện sự khát khao thành công, như họ từng làm được ở mùa giải trước. Nên tôi nghĩ, được thôi, nó sẽ xảy đến với mình. Liverpool một lần nữa lọt vào chung kết cúp C1 châu Âu vào năm 1978 và đối thủ của họ là câu lạc bộ Brugge của Bỉ trên sân vận động Wembley. Liverpool được trông đợi sẽ trở thành đội bóng Anh đầu tiên bảo vệ thành công chức vô địch. Kenny Dalglish được kỳ vọng sẽ xứng đáng với số tiền chuyển nhượng. Tôi đứng ở đường biên, quay lưng lại với khung thành. Tôi biết là Terry Muck hay ai đó đã câu bóng vào. Tôi đỡ bóng vào ngực và volley qua đầu, đưa bóng vào vòng cấm địa. Tôi chỉ đã hú họa, hy vọng có đồng đội ở đó. Một trong số các cầu thủ đội bạn đánh đầu ra, bóng đến chân của Graham. 4 hậu vệ đội bạn hay thậm chí nhiều hơn đã ập vào. Anh ấy thực hiện cú chọc khe vào khoảng trống. Thủ môn đã băng ra để phơi góc sút, nhưng tôi chỉ đợi anh ấy nằm xuống và sau đó bấm bóng qua đầu anh ấy. Chiến thắng 1-0 đồng nghĩa với những người anh hùng được chào đón khi trở lại Merseyside. Nó đã trở thành một cảnh tượng quen thuộc. Ban huấn luyện bao gồm Bob Paisley, Joe Fagan hay Ronnie Moran, những người hàng ngày gần gũi với các cầu thủ. Với Ronnie và Joe, họ làm điều đó rất đơn giản, không có công thức bí mật nào cả. Những cầu thủ lớn phải biết hy sinh lợi ích cá nhân cho đội bóng. The togetherness. That's not very nice, is it? You weren't here when I used to stand here. Lad. You never used to stand on here. No. Pride and joy, this lad. Nhưng luyện tập chăm chỉ và tinh thần đồng đội thôi là chưa đủ. Trevor Francis thường xuyên phải đối mặt với lưỡi đoàn đỏ khi Nottingham Forest của Anh cạnh tranh quyết liệt với Liverpool trong các danh hiệu hàng đầu cả trong và ngoài nước. Bạn biết đấy, một đội bóng mạnh cần được xây dựng từ một hàng thủ vững chắc. Tôi nghĩ đến những người như Clemens. Đó là một thủ môn xuất sắc. Bạn biết đấy, bạn nhìn vào thủ môn và nghĩ có thể sẽ có sai lầm hoặc anh ấy sẽ cản được pha bóng này, thì Clemens luôn luôn khiến bạn nghĩ rằng anh ấy sẽ cản được đó. Alan Kennedy là một hậu vệ trái tấn công. Anh ấy là một chàng trai tuyệt vời và là một cầu thủ xuất sắc. Những bàn thắng anh ấy ghi được trong các trận chung kết quan trọng đều rất tuyệt. Nhưng bên cạnh đó, một cái chân trái tốt, khả năng phòng ngự hay tốc độ tuyệt vời mới là những gì bạn muốn ở hậu vệ cánh của bạn. Đó là Neil, một bản hợp đồng chất lượng. Anh ấy gia nhập đội bóng lúc 23 tuổi và anh ấy thi đấu gần như mọi trận đấu, giành được mọi danh hiệu. Với tôi, anh ấy thật sự tuyệt vời, một cầu thủ hàng đầu. Tôi nghĩ người đá cặp ăn ý nhất mà tôi từng chơi cùng là Finn Thompson. Thomo và tôi như có thân giao cách cảm. Chúng tôi thi đấu trong câu lạc bộ trong 42 trận tại giải vô địch quốc gia, chỉ để lọt lưới 16 bàn, và thi đấu cùng anh ấy thực sự rất tuyệt. Sở trường của tôi là chọn vị trí và đọc tình huống, anh ấy cũng vậy. Terry McDermott chơi ở trung tâm hàng tiền vệ, cả hai chúng tôi đều đá tiền vệ trung tâm. Mỗi khi một giải khởi tranh, chúng tôi cá cược với nhau xem ai ghi được nhiều bàn thắng hơn. Thật là một trò đùa. Tôi chỉ ghi được 6 bàn, còn anh ấy ghi được 26 bàn. Và vào dịp Giáng sinh, anh ấy đưa tay ra và tôi phải trả tiền cho anh ấy. Bạn biết đấy, anh ấy nói trước mặt các đồng đội khác và tôi không thể từ chối việc cá cược trong mỗi mùa giải. Và cứ đến mỗi dịp Giáng sinh, tôi lại phải trả tiền. Case, McDermott, Sonet, Ray Kennedy, họ hội tụ đầy đủ mọi yếu tố. Họ có tốc độ, sức mạnh, chơi bóng bổng rất giỏi. Ray Kennedy là tiền vệ chơi bóng bổng tốt nhất mà tôi từng thấy. Trên tất cả, họ hoàn toàn thoải mái khi xử lý bóng trong chân. Và tôi không nghĩ bạn có thể sở hữu bộ tứ vệ tốt hơn thế.
Về các tiền đạo, họ thực sự có ưu thế lớn. Họ sở hữu những cầu thủ như Douglas và Ross, hai trong số những cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại của Anfield. Vậy nên chúng ta đang nói đến những cầu thủ đặc biệt, tạo nên một đội bóng đặc biệt. Bên ngoài sân cỏ, những thành viên góp mặt trong phòng nghỉ là một phần không thể tách rời trong thành công này. Đội ngũ ở hậu trường là một phần không thể thiếu. Bạn biết đấy, chúng tôi sát cánh cùng nhau, chứ không phải chỉ có các cầu thủ đứng ở đó. Ý tôi là nó còn hơn thế nữa. Nếu có vấn đề gì xảy ra trên sân cỏ, đội ngũ ở hậu trường cũng như tất cả mọi người đều sẽ tham gia vào. Những người như Joe Fagan, Rooney Moran, Roy Evans, họ đều thực sự tuyệt vời. Nên chỉ đứng đằng sau hậu trường. Điều đó nhắc nhở bạn về công việc của bạn, màu cờ sắc áo và về việc bạn đang thi đấu cho ai. Không có gì là phức tạp. Chúng ta ra sân và cố gắng làm những điều đơn giản. Chúng ta cố gắng truyền đạt điều này đến từng cá nhân và liên kết họ thành một tập thể. Sau đó họ sẽ vào sân và thực hiện nhiệm vụ của mình. Trong và ngoài sân cỏ, các cầu thủ biết rõ những gì họ được yêu cầu, ngay cả khi những thói quen trước trận đấu đôi khi là khá kỳ lạ. Khi tôi đến Liverpool lần đầu tiên, các cầu thủ đã xem cuộc đua ngựa lúc 2 giờ, 2 giờ 15, 2 giờ 30. Và nếu chiều dài cuộc đua là 1 cây số, họ có thể xem cả cuộc đua lúc 2 giờ 35. Nhưng vấn đề là 4 cầu thủ đã vào phòng thay đồ và sau đó huấn luyện viên Bob cũng chứng kiến cuộc đua này. Vậy nên tôi bước vào lúc 2 giờ 35, không khởi động. Tôi không có thói quen khởi động trước trận đấu. Tôi chỉ chạm vào những ngón chân và ra sân. Điều này luôn mang lại ý nghĩa tại Liverpool. Tôi nghĩ rằng hãy cứ làm những gì bạn cho là phù hợp với bản thân, rồi mọi chuyện sẽ ổn. Ở thời điểm đó, họ cho bạn ý thức được tinh thần trách nhiệm, điều mà tôi nghĩ nó đang thiếu trong bóng đá hiện đại. Khi bạn phải chịu áp lực, thì đó là áp lực của cả đội chứ không phải riêng mình bạn. Sau 2 chức vô địch quốc gia liên tiếp vào năm 1979 và năm 1980, Liverpool nỗ lực để duy trì sự thống trị của mình, trong khi một Nottingham Forest tràn đầy khát vọng của Brian Clough đã khiến họ gặp những khó khăn trong việc giành những danh hiệu lớn hơn. Sự cạnh tranh khốc liệt cũng đi kèm với sự tôn trọng lẫn nhau. Liverpool vào thời điểm đó, không nghi ngờ gì nữa, là một trong những cử viên lớn nhất, không chỉ trong nước mà cả ở châu Âu. Họ có một lịch thi đấu dày đặc ở cả các giải đấu trong nước và ngoài nước. Chúng tôi thực sự có những cầu thủ giỏi và có thể nói là xuất sắc. Những cầu thủ có thể đi bất cứ đâu và thi đấu cho bất cứ đội bóng nào trên thế giới tại thời điểm đó. Chính sự trung thành và chăm chỉ của các cầu thủ đã giúp họ làm nên một tập thể vượt trội. Họ là một đội bóng mạnh, đủ khả năng giành chức cúp châu Âu danh giá. Trong suốt thời kỳ thống trị của mình, còn một danh hiệu mà họ chưa giành được. Năm 1981, họ cuối cùng cũng chạm tay vào chiếc cúp Liên đoàn Anh. Alan Hansen ghi bàn thắng quyết định trong trận đá lại chung kết với West Ham. Cũng trong mùa giải đó, người hâm mộ được chứng kiến Liverpool vượt qua vòng tứ kết cúp C1 một cách ấn tượng. Trận đấu mà Southgate đã lập hat-trick giúp họ đánh bại CSKA Sofia với tổng tỷ số 6-1. Trận bán kết là cuộc đối đầu khó khăn với nhà đương kim vô địch Tây Đức Bayern Munich. Chúng tôi hòa 0-0 tại Anfield. Von Bruyne đã có một số lời nói thể hiện sự không hài lòng với chúng tôi sau trận đấu. Chúng tôi đi ngang qua khán đài và bắt gặp trên mỗi ghế ngồi ở sân vận động là những tờ rơi và hai cổ động viên của Liverpool đã chỉ cho chúng tôi thấy tờ rơi đó nói về cái gì, và đó là con đường đến trận chung kết tại Paris. Tôi chưa bao giờ chứng kiến phòng thay đồ của Liverpool tràn đầy năng lượng và hứng khởi như thế, thật tuyệt vời. Đã có 2 sự thay đổi người được sử dụng và sau đó David Johnson gặp phải chấn thương gân kheo, do đó anh ấy di chuyển khá khó khăn đến cánh phải. Chúng tôi thực sự chỉ đang thi đấu với 10 người trên sân. Kenny rời sân và chúng tôi ghi bàn. Sau đó Rummenigge gỡ hòa vào phút cuối trận, nhưng như thế là không đủ. Cảm xúc trong phòng thay đồ lúc đó là điều tuyệt vời nhất tôi từng trải qua trong những lần vào phòng thay đồ. Họ đập cửa phòng thay đồ tại sân của Bayern Munich. Mọi người ai cũng phấn khích. Được làm một phần của đội bóng đó là điều thật đặc biệt. Đó là trận đấu thứ 113 của chúng tôi tại cúp C1 và trong đó có những màn trình diễn tuyệt vời. Trận đấu ở Rome là một trong số đó, nhưng tôi nghĩ tối nay là màn trình diễn tốt nhất của chúng tôi. Điều tuyệt vời hơn đã đến. Một lần nữa, một lượng lớn cổ động viên của Liverpool đã đi theo để cổ vũ cho đội bóng của mình. Bàn thắng vào những phút cuối trận đấu ở Paris của Alan Kennedy đủ để đánh bại gã khổng lồ Tây Ban Nha Real Madrid. Tôi nhớ bàn thắng của Alan Kennedy, nhưng tôi không nhớ nhiều đến những gì diễn ra sau đó. Điều tuyệt vời là bạn đã có một bữa tiệc ăn mừng, nhưng mặt khác, bạn không thể nhớ gì về nó. Bob Paisley đã nói tại Rome năm 1977 rằng ông ấy không bao giờ uống rượu.
Nhưng rồi ông ấy muốn say trong bầu không khí này, tận hưởng và ghi nhớ nó. Tôi sẽ không bao giờ nghe lời khuyên của Bob. Các cổ động viên của Liverpool đã dần quen với những chiến thắng, nhưng mối quan hệ giữa họ và các cầu thủ luôn là mối quan hệ hai chiều. Tại thời điểm đó, họ hoàn toàn tin tưởng chúng tôi, và chúng tôi cũng đặt niềm tin vào họ. Và tôi nghĩ chúng tôi đã chứng minh cho họ thấy rằng chúng tôi không để thua quá nhiều ở Anfield. Không bao giờ có cảm giác tiêu cực từ đám đông ở bất cứ chỗ nào trên sân vận động. Khi chúng tôi bị dẫn bàn hoặc để thua ở tuần trước đó và thi đấu không tốt, thì cũng sẽ không có những phản ứng tiêu cực từ các cổ động viên trên sân. Nó là một nơi tuyệt vời để chơi bóng. Ví dụ như tấm biển ở dưới đường hầm. Tôi vẫn thường chạm vào tấm biển đó mỗi thứ Bảy. Tôi không thể ngừng được việc chạm hai bàn tay vào tấm biển đó. Đó là khoảng thời gian mà Anfield trở thành một pháo đài kiên cố. Trải qua hơn 9 mùa giải, từ năm 1975 đến năm 1984, câu lạc bộ đã chơi 263 trận đấu trên sân nhà và chỉ để thua 15 trận, bao gồm 85 trận bất bại liên tiếp từ năm 1978 đến năm 1981. Các danh hiệu vẫn cứ tiếp tục đến. Năm 1982, mang tới cho Liverpool một chức vô địch quốc gia nữa khi họ giành danh hiệu lần thứ 13 sau cuộc đối đầu với Tottenham trên sân nhà. Và vẫn là đối thủ ấy, Liverpool vượt qua Spurs để lần thứ hai liên tiếp nâng cao chức cúp Liên đoàn Anh tại Wembley cũng trong mùa giải đó. Chiến thắng 3-1 được ấn định với 2 bàn thắng được ghi trong hiệp phụ. Vào lúc này, một trong những bộ đôi sát thủ nhất của làng túc cầu đang ở trong thời kỳ đỉnh cao. Ian Rush gia nhập câu lạc bộ từ Chester City vào tháng 5 năm 1980 và sự ân ý của ông với Kenny Dalglish đã trở thành một phần trong lịch sử của Liverpool. Tôi luôn nhớ có một ngày, Kenny nói với tôi, cậu chỉ cần chạy đến khỏi trường đó. Tôi không nghĩ gì về điều đó, vì không có cách nào bóng đến được vị trí đó. Vì thế tôi đã không di chuyển, nhưng quả bóng lại ở đó. Anh ấy nhìn tôi rất tức giận, và thay vì đùa cợt, tôi nghĩ lần sau tôi sẽ chạy vào khoảng trống đó. Không nhiều người có thể chuyền bóng đến một vị trí như vậy, nhưng Kenny là một người có khả năng đó, và anh ấy thậm chí còn không cần quan sát quá lâu. Ian Rush có thể là con át chủ bài dẫn đến thành công của Liverpool nhờ những bước di chuyển thông minh cũng như tốc độ của anh ấy. Anh ấy thực sự rất sắc sảo và có thể dứt điểm đa dạng bằng chân trái hoặc chân phải, thậm chí là cả đánh đầu. Tất nhiên, Kenny có thể ghi được cho bạn hơn 20 bàn thắng một năm, và Ross cũng có thể làm được điều đó. Ý tôi là anh ấy có thể ghi trung bình 25 bàn thắng, thậm chí có thể hơn, nhưng tôi nghĩ anh ấy có khả năng ghi bàn ngay cả khi nhắm một mắt lại. Bạn biết đấy, từ trước đến giờ, tôi không nghĩ có người làm được như họ. Mùa giải 1982-1983, chứng kiến Dalglish và Ross ghi được 42 bàn thắng ở giải vô địch quốc gia. Ross là người đầu tiên lập được hat-trick trong trận derby Merseyside sau gần 50 năm khi anh ghi đến 4 bàn thắng trong chiến thắng đậm 5-0 trước Everton. Một bàn thắng khác cũng được ghi bởi cầu thủ xứ Wales. Lần này là trong chiến thắng 3-1 trước Watford. Bàn thắng chứng minh sự ăn ý giữa cặp tiền đạo. Ai đó đã chơi xấu tôi ở vạch giữa sân, và tôi quay lại. Tôi không biết ai vừa kèm mình. Tôi nghĩ đó là anh chàng tên là Sin. Tôi đưa bóng ra đằng sau, và rồi Ross có mặt để dứt điểm bằng chân trái. Không có cơ hội nào cho Sherwood. Như tôi đã nói, đó không phải là điều khó khăn. Nó rất đơn giản, bởi khả năng chạy chỗ của anh ấy là tuyệt vời. Mùa giải cuối cùng của Bob Paisley trên tư cách huấn luyện viên trưởng đã kết thúc thành công với 2 chức vô địch nữa. Liverpool dễ dàng giành thêm một danh hiệu nữa ở giải vô địch quốc gia.
Trên sân Wembley, nỗ lực tuyệt vời của Rooney Whelan đã giúp Liverpool có chiến thắng 2-1 trước Manchester United và giành được thêm một chiếc cúp liên đoàn. Đội trưởng Graham Souness đã mời Paisley tiến lên phía trước và cùng nâng cao chiếc cúp. Bob Paisley rời cương vị huấn luyện viên trưởng sau khi đã dẫn dắt Liverpool giành tới 20 danh hiệu chỉ trong 9 mùa giải. Sau 44 năm cống hiến, Bob Paisley đã thể hiện được những giá trị về sự tiếp nối và phát triển của câu lạc bộ. Và truyền thống này chỉ có thể tiếp tục bởi người kế nhiệm ông. Chúng tôi muốn tiếp tục phát triển như thế này, và nếu có một từ để mô tả Liverpool thì đó là sự ổn định. Chúng tôi không thích sự thay đổi. Ngay khi Bob quyết định rời băng ghế huấn luyện vào năm 1983, thì họ quyết định Joe Fagan sẽ là người kế nhiệm. Ông ấy đã nhận lời. Joe là một cầu thủ xuất sắc, có chiến thuật tốt và có khả năng truyền đạt. Nếu bạn gặp bất cứ vấn đề nào, bạn có thể đến gặp ông ấy, vì đó là một huấn luyện viên giỏi. Ông ấy tiếp tục khiến các trận đấu trở nên đơn giản, một người đàn ông ít nói và làm cho chúng tôi có trách nhiệm. Chắc chắn, ông ấy đã thúc đẩy tất cả các cầu thủ. Ông ấy đã thử nghiệm với chúng tôi để các chàng trai trẻ tự lập. Mọi thứ phụ thuộc vào chúng tôi sau khi đã được dẫn dắt bởi một chiến lược gia rất thông thái. Mùa giải đầu tiên dưới sự dẫn dắt của Fagan, đội bóng đã giành chức vô địch quốc gia thứ 15 sau trận đấu trên sân Notts County vào đầu tháng 5. Liverpool đã giành cúp liên đoàn từ tháng 3. Graham Souness ghi bàn thắng duy nhất vào lưới Everton trong trận đá lại chung kết. Đó là trận chung kết đầu tiên có sự góp mặt của hai đội bóng đều đến từ vùng Merseyside. Tại cúp C1, Liverpool đã có những bước tiến vững chắc. Ian Ross đã ghi bàn thắng quan trọng ở lượt đi, giúp Liverpool vượt qua gã khổng lồ của Bồ Đào Nha Benfica. Trước khi có một vòng bán kết khó khăn khi chạm trán Dinamo Bucharest, đương kim vô địch quốc gia Romania. Và tại Anfield, Quỷ đỏ đã giành chiến thắng 1-0, nhưng đó không phải là điều đáng nói duy nhất trong trận đấu. Tôi gặp rắc rối với một cầu thủ đội bạn trong hiệp đấu đầu tiên. Anh ấy theo sát tôi, kéo áo tôi, và điều gì phải đến đã đến. Tôi không còn giữ được bình tĩnh và làm điều lẽ ra tôi không nên làm. Và anh ấy phải rời sân khi trận đấu ở Anfield chỉ cần khoảng 15-20 phút. Không khí căng thẳng chờ đợi họ trong trận đấu lượt về ở Bucharest. Mỗi lần đi qua Graham lúc khởi động, tôi nghe thấy đám đông cổ động viên xì vả anh ấy. Anh ấy vẫn coi như không nghe thấy gì. Rất thông minh. Anh ấy vào sân và bỏ lại những tiếng la ó, không bao giờ để nó ảnh hưởng tới mình theo bất cứ cách nào. Và rồi anh ấy có một màn trình diễn ấn tượng. Rõ ràng, anh là thủ lĩnh ngày hôm đó, với phẩm chất tuyệt vời của một người lãnh đạo. Chiến thắng 2-1 chắc chắn khiến Liverpool và Souness ra về trong sự hài lòng. Tôi nhờ Ross đã ghi cả hai bàn. Chúng tôi giành vé đi tiếp. Thành thật mà nói, đó là điều thú vị và tuyệt vời. Phần thưởng là trận chung kết cúp C1 với AS Roma. Các nhà cái đều đánh giá Liverpool thấp hơn khi đối thủ của họ là đương kim vô địch Serie A lại được chơi trên sân nhà Olympic Stadium. Tuy nhiên điều đó không làm đoàn quân của Fagan cảm thấy lung túng. Craig Johnston đã từng ở Middlesbrough và anh ấy hát một bài hát của một ca sĩ có tiếng ở đó là Chris Rea. Tôi không biết đó là bài gì, nhưng tôi thích nó. Khi đó chúng tôi đang đứng trong đường hầm, nhìn sang các cầu thủ Roma, và anh ấy bắt đầu hát. Rồi mọi người bắt đầu hát theo, và họ nhìn về phía chúng tôi. Điều đó rõ ràng đã ảnh hưởng đến họ. Tôi nghĩ bài hát đó ảnh hưởng đến họ nhiều hơn là giúp chúng tôi cảm thấy thoải mái, vì họ đang nhìn chúng tôi và nghĩ đây là trận chung kết cúp C1. Chúng tôi không nghi ngờ về việc mình sẽ giành chiến thắng. Mọi người đều nghĩ chúng tôi không có cơ hội nào. Chúng tôi như muốn nói rằng, các bạn thấy gì vậy? Chúng tôi sẽ chiến thắng. Chỉ là chúng tôi không nói ra, nhưng tôi nhận thấy điều đó, và các đồng đội cũng vậy. Khi tôi nói với những người còn lại trong đội, họ đều tin rằng mình sẽ chiến thắng. Liverpool sớm vươn lên với bàn thắng của Phil Neal, nhưng đã bị san bằng tỷ số ngay trước khi kết thúc hiệp thi đấu đầu tiên.
Không có thêm bàn thắng nào được ghi, đồng nghĩa với việc lần đầu tiên trận chung kết cúp C1 phải giải quyết thắng thua trên chấm phạt đền. So Liverpool 3-2 up. Liverpool are European champions. Alan Kennedy một lần nữa trở thành người hùng của đội bóng. Mùa giải đầu tiên dưới sự dẫn dắt của Joe Fagan đã ghi dấu cú ăn ba lịch sử với các danh hiệu tại cúp C1, giải vô địch quốc gia và cúp liên đoàn. Đó là kết quả của một giai đoạn suốt 8 năm chứng kiến Liverpool khẳng định vị thế vững chắc của mình ở đấu trường châu Âu. Đã có 22 chiếc cúp đến với Anfield và mặc dù còn nhiều vinh quang sau đó, nhưng khoảng thời gian từ năm 1976 đến năm 1984 vẫn được coi là thời kỳ hoàng kim của một trong những câu lạc bộ thành công nhất thế giới. Mọi thứ đến với tôi quá nhanh, thật tuyệt vời, nhưng nếu tôi được quay trở lại, thì tôi muốn mình quay lại tuổi 27 một lần nữa, để được chơi bóng cho Liverpool, cùng những người đồng đội của mình. Tôi thật sự rất may mắn. Một dàn cầu thủ tốt, những nhân cách tốt, tinh thần đồng đội, tất cả mọi thứ đều rất tuyệt vời. Tiếng cười ở trong phòng thay đồ, đó là điều tuyệt nhất. Chiến thắng chưa thực sự là tất cả. Điều hạnh phúc nhất chính là khoảnh khắc mà chúng tôi tận hưởng chiến thắng. Điều tuyệt vời ở đây là một đội bóng đoàn kết, và như bạn nói, một tập thể sẽ làm nên nhiều thành công hơn một cá nhân.